người đã theo dõi, cảm ơn người đã lắng nghe, cảm ơn những khi đông đúc, cảm ơn cả những vắng hoe, cảm ơn vì đã cháy rực, cảm ơn vì đã khát cùng, cảm ơn người đã khen tổ và cảm ơn người đã hát cùng. Hey, như là những con sóng nhấp nhô và trùng điệp, cảm ơn những cánh tay đã đưa lên cùng nhịp, cảm ơn những đợi chờ và những lần động viên. Vui như từ thức ngày đẹp trời bỗng lạc vào đồng tiên. Nếu đây là mơ, giấc mơ này hoang đường thật, biết đâu ngày mai lại trở về với những lo toan thường nhật. Hiếm khi nào nói những lời mang đường mật, nhưng cảm ơn vì đã mến và đã đồng hành trên con đường chật. Đời có qua có lại thì mới toại lòng nhau. Người ta cho mình quá nhiều, mình thì cho cái mẹ gì đâu. Thế nợ nần nhiều như là người mà đang đi vay lãi. Bí quyết thành công gói gọn trong hai từ may vải.